Thì bán cái thằng kia đi vô mua đồ giống con, cái giờ kể ngồi khóc nè. Sao khóc hả? Đỏ mắt luôn. Chảy nước mắt luôn chứ đỏ gì, chảy xuống một Ông dũng ngoại luôn. nhớ cái này hả? Gì nó nổi? Ủa lộn cháu ngoại hả? Khóc nữa. Trời ơi, nay tư rồi, 3 tháng nữa là về rồi. Trời ơi, xong đó hồi nãy nhớ bà ngoại quá quay qua bển xíu xong rồi Đợi mốt mới nữa. về tới trải. Mốt nó còn cái đi bay qua ngoại luôn. Ghê. Xong thấy thiệt. Trời khóc luôn. Rồi đi mấy chuyện đi. Rồi bà ngoại đi Đó, em khóc rồi nè. cái bán tiệm á, xong rồi cái gặp cái thằng nào ở đi mua đồ ăn, xong rồi đi Giang Bảo luôn. Tưởng mới Khóc một mình luôn. cho